Xin chào mừng tất cả các bạn yêu quý môn thể dục thể thao thân mến. Chúc các bạn mạnh khỏe, vui vẻ. Mình là Hồng Miên đây. Hôm nay mình lại tiếp tục biểu diễn khiêu vũ bài Xuân Chiến khu. Sau đây các bạn cùng thưởng thức lắng nghe với mình. Chào anh bộ đội thêm một tuổi đời, mừng anh thêm một tuổi quân, thêm nhiều chiến công còn rất đáng mơ. Xuân chiến khu, khói mù còn lót quanh nhà, em chẳng có chi để làm quà, có chi hơn là hát tặng bài ca. Chào mừng tất cả các bạn. Buổi khiêu vũ thể thao của mình đến đây là hết. Mình xin chúc các bạn thấy mình tập hay, các bạn đăng ký kênh cho mình nhé và ủng hộ mình.
và cố gắng xem hết video của mình. Xin chân thành cảm ơn.